khúc sông này mình ngồi câu này. Hôm nay ra cũng trễ, 7 giờ tối mới ra. Đây bây giờ là 8 rưỡi rồi mà mặt trời nó bắt đầu lặn lên. Đây hôm nay dự báo là 9 giờ 8 giờ 45 mặt trời mới lặn thì mình được câu sau mặt trời lặn một tiếng, cũng ráng ngồi coi tới 10 giờ rồi mình để cần đây, cứ ngồi coi cứ ngọc cần tưng là phải thôi. Mình câu có một cần thôi, kiếm cá bông lau. Đây chủ yếu là kiếm cá bông lau mà nó nhiều loại cá lắm, lâu lâu mới được cá bông lau, không biết này có không. Để ngồi đợi chờ đợi coi, có mình quay clip cho các bạn coi. Yên tĩnh lắm, hôm nay có 2 người xuống nữa mà họ về mất tiêu rồi. Đúng không? Có cá tiền nữa. Đừng có không lâu nè các ơi. Đã quá. Các bạn còn bữa luôn này. Bốn con rồi, đang mới quay các bạn thôi. Trời tối này là giờ còn kia nữa. Đây các bạn, về tới nhà rồi thì câu chắc khoảng được hơn chục con này. Mà nay được 2 con cá bông lau, cá rất mình thích đó. Cái con còn vẫy mạnh ấy. Cái này là nước lạnh đấy các bạn, mình bỏ đá đây này, mình để đây luôn rồi sáng mai làm, không có làm nữa. Lúc nãy câu được mấy con bự về buổi tối ấy, nhưng mà cái sao không thì là tối quá, ngoài đó nó không có điện để không có điện để mà quay cái clip kéo được có mấy clip bút còn sáng trời. Nay mình câu là từ 7 giờ tối cho tới 10 giờ tối, 3 tiếng được khoảng 10 câu. Ok, thank you các bạn, chúc các bạn coi clip vui vẻ.